Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Trong tập trước, sau khi thành công lấy được Vĩnh Hằng Thần Kiếm trước cửa vào của Vĩnh Hằng Tiên Tông, thì Đàm Vân liền quay lại sân tổ chức 4 thuật thi đấu tại Vĩnh Hằng Tạo Hóa Trận. Tại đây, hắn đã được Thi Giao kể lại sơ qua về trận thi đấu của khí mạch và phù mạch. Mà lúc đó, thì trận mạch thi đấu cũng mới bắt đầu, Đàm Vân đang định đi xem thì lại bị Thẩm Tố Băng ngăn cản lại. Vì thế, Đàm Vân cũng chỉ còn cách ngồi chờ thi đấu kết thúc mà thôi. Mấy ngày sau đó, thì trận thuật thi đấu cũng kết thúc. Lúc này, thanh âm của Nhữ Yên vô cực vang vọng khắp Vĩnh Hằng Tiên Tông tuyên bố kết quả. Vĩnh Hằng Tiên Tông trận thuật thi đấu giành được 8.000 điểm, giành được giải nhất. Thần Hồn Tiên Cung đạt được 7.920 điểm, nên xếp thứ hai. Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 3.590 điểm, vì thế xếp thứ ba. Tuyên bố xong kết quả của trận mạch thi đấu, thì Nhữ Yên vô cực dừng lại một chút, sau đó lại lớn giọng nói tiếp. Như vậy, tổng kết lại 4 thuật đan, khí, phù, trận thi đấu, thì Thần Hồn Tiên Cung đạt được 31.500 điểm, nên giành được giải nhất. Vĩnh Hằng Tiên Tông đạt được 30.370 điểm, xếp hạng thứ hai. Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 20.850 điểm, do đó xếp thứ ba. Sau khi tuyên bố xong kết quả, Nhữ Yên vô cực lại cao giọng nói tiếp. Hiện tại Tam Đại Cổ Lão Tông môn 4 thuật thi đấu đã kết thúc. Dựa theo kết quả thi đấu, thì Thần Hồn Tiên Cung sẽ có 3.000 đệ tử có tư cách tiến vào trong Vĩnh Hằng chi địa để thí luyện. Vĩnh Hằng Tiên Tông có 2.000 đệ tử, còn Hoàng Phủ Thánh Tông thì có 1.000 đệ tử. Trong vòng 60 ngày sau, tất cả đệ tử sẽ tiến vào Vĩnh Hằng chi địa để thí luyện. Đến lúc đó mong gia các cung chủ và Đàm Đài Tông chủ có thể dẫn đệ tử đến đúng giờ. Lúc này, Chư Cát Vũ đột nhiên lên tiếng nói. Hiện tại 4 thuật thi đấu cũng đã kết thúc, nên bây giờ cũng đến thời điểm Đàm Vân cùng với đồ nhi của ta quyết chiến. Đàm Đài Huyền Trọng nghe vậy thì trầm mặc một hồi, sau đó lên tiếng nói. Hoàng Phủ Thánh Tông ta sau này cũng không vào chư thần chiến trường để thí luyện nữa, thế nên sự tình Đàm Vân cùng với đồ nhi ngươi quyết chiến cũng thôi đi. Mà nghe thấy lời này của Đàm Đài Huyền Trọng, thì Chư Cát Vũ liền nói. Đồ nhi ta và Đàm Vân đã định ra sinh tử quyết chiến, sao có thể thay đổi, thế mà ngươi tại trước mắt bao người nói hủy bỏ, chẳng lẽ không sợ người khác cười nhạo hay sao? Nghe thế, Đàm Đài Huyền Trọng cười lớn mấy tiếng rồi nói. Mấy vạn năm trước, 3 vị sư tổ đã ước định để cho Hoàng Phủ Thánh Tông chúng ta tiến vào Vĩnh Hằng chi địa cùng với chư thần chiến trường thí luyện. Nhưng bây giờ ngươi bội bạc, không cho chúng ta tiến vào chư thần chiến trường, thì việc ta hủy bỏ cuộc tỷ thí của Đàm Vân và đồ đệ ngươi thì có tính là gì? Đàm Đài Huyền Trọng vừa dứt lời, Đàm Vân liền tiến đến trước mặt hắn rồi khom người nói. Hồi bẩm tông chủ, đệ tử muốn được chiến trận này. Với lại, quyết chiến đã định từ trước, nên đệ tử không thể lùi bước, mong tông chủ thành toàn. Thấy Đàm Vân kiên định như thế, Đàm Đài Huyền Trọng cau mày hỏi. Vậy đối với trận chiến này, người có mấy phần nắm chắc chiến thắng? Nghe Đàm Đài Huyền Trọng hỏi vậy, Đàm Vân chỉ nói. Mấy thành chiến thắng thì đệ tử không biết, nhưng mà người sống sót đến cuối cùng tất nhiên sẽ là đệ tử. Đàm Vân vừa dứt lời, thì thân ảnh Nam Cung Ngọc Thấm lóe lên đã xuất hiện ở chính giữa đài cao. Sau đó nàng hướng Đàm Vân nói, hôm nay thi đấu cũng đã kết thúc, không bằng ta và ngươi bây giờ quyết chiến luôn đi. Thấy đồ đệ của mình đi lên, Chư Cát Vũ liền nói, Thấm nhi, ngươi hãy thay sư phụ giết hắn, hiện tại các ngươi bắt đầu luôn đi. Đúng lúc này, Đàm Vân lại nói, chỗ quyết chiến này quá nhỏ, chỉ ít diện tích cũng phải 200 trượng mới đủ cho ta quyết đấu. Thấy Đàm Vân nói thế, không biết Nhữ Yên vô cực sử dụng cách gì, mà đài cao lúc này bỗng nhiên hướng bốn phía mở rộng ra, cho đến khi đạt đến đường kính 400 trượng thì mới dừng lại. Sau khi lôi đài đã chuẩn bị xong, trong tay Nam Cung Ngọc Thấm liền xuất hiện một cực phẩm bảo kiếm màu đen. Vừa thấy được bảo kiếm của đối phương, Đàm Vân liền biết được Hồng Mông Hỏa Diễm sẽ không có cách nào hủy được thanh bảo kiếm này. Thế là Đàm Vân cũng lấy ra phi kiếm của mình, rồi ngay lập tức thi triển ra Hồng Mông Thần Bổ hướng Nam Cung Ngọc Thấm chém tới. Ngay khi một kiếm của Đàm Vân vừa bổ xuống, thì Nam Cung Ngọc Thấm như quỷ mị biến mất. Trong khi Đàm Vân đang ngây người vì tốc độ quá nhanh của nàng, thì đúng lúc này thân hình Nam Cung Ngọc Thấm bỗng nhiên xuất hiện trên đỉnh đầu Đàm Vân. Theo đó thanh kiếm màu đen trong tay nàng ta liền hung hăng bổ xuống. Dưới công kích bất ngờ này, thì Đàm Vân cũng không có đủ thời gian để né tránh nữa, thế nên hắn liền đưa phi kiếm ra sau lưng để đón đỡ. Nhưng mà hai kiếm vừa va chạm, thì thanh kiếm của Đàm Vân liền bị chém gãy làm đôi. Theo đó thì trên lưng hắn cũng lưu lại một đạo vết kiếm dài đến cả thước, mà máu tươi lúc này theo miệng vết thương không ngừng chảy ra. Ngay sau đó, Đàm Vân liền thi triển Hồng Mông Thần Bổ hướng phía bầu trời lao lên. Rồi hắn hướng Thẩm Tố Băng lớn tiếng nói, Thẩm thủ tịch, thanh kiếm của nàng ta là cực phẩm bảo khí,
ngài cho đệ tử mượn phi kiếm dùng một lát. Lời nói vừa dứt, Đàm Vân liền thay đổi quỹ tích di chuyển hướng về phía Thẩm Tố Băng lao tới. Thẩm Tố Băng nghe Đàm Vân nói vậy thì không chút do dự, liền ném một thanh cực phẩm Á Tôn phi kiếm cho Đàm Vân. Mà lúc Đàm Vân đang vươn tay ra bắt lấy phi kiếm, thì một đạo kiếm mang màu đen nhằm đúng cánh tay hắn chém tới. Thế là theo phản xạ Đàm Vân liền vội vàng thu tay lại, vì thế đạo kiếm mang kia liền chém trúng phi kiếm của Thẩm Tố Băng, đem nó đánh bay xuống dưới đài cao. Mà nhân cơ hội Đàm Vân không có vũ khí, Nam Cung Ngọc Thấm thân ảnh trong hư không cực tốc chớp động hướng Đàm Vân công kích. Ở dưới công kích liên miên của Nam Cung Ngọc Thấm, thì trên ngực Đàm Vân đã ăn chi chít vết kiếm, cũng may là hắn còn kịp thời né tránh, không thì cũng bay đầu mấy lần rồi. Thế là Đàm Vân gầm lên một tiếng, sau đó hướng phía dưới đài cao lao xuống. Nam Cung Ngọc Thấm thấy vậy thì cũng lao nhanh xuống, theo đó là một đạo kiếm mang hướng thẳng đỉnh đầu Đàm Vân đâm tới. Ngay khi một kích kia của Nam Cung Ngọc Thấm sắp đánh trúng, thì Đàm Vân vội nghiêng đầu qua một bên nên tránh được, nhưng mà một kiếm kia lại đâm trúng ngực phải của hắn. Bị một kiếm đâm trúng, khiến Đàm Vân gầm lên một tiếng đau đớn. Rồi ngay sau đó, Đàm Vân liền hướng Nam Cung Ngọc Thấm thi triển Hồng Mông Thần Đồng, nhưng mà lại không có chút tác dụng nào với nàng ta cả. Nhận thấy điều này, Đàm Vân xuất ra Hồng Mông Hỏa Diễm hướng Nam Cung Ngọc Thấm bao phủ lại. Ở trong biển lửa bao phủ, Nam Cung Ngọc Thấm liền buông thanh kiếm ở trong tay ra, rồi nàng lấy một thanh phi kiếm khác, hướng phía bầu trời lao lên. Về phía Đàm Vân, sau khi Nam Cung Ngọc Thấm buông bỏ thanh kiếm để chạy thoát khỏi Hồng Mông Hỏa Diễm, thì Đàm Vân liền rút thanh kiếm trên ngực mình ra, rồi hướng Nam Cung Ngọc Thấm ném tới. Mà Nam Cung Ngọc Thấm vừa chạy thoát khỏi Hồng Mông Hỏa Diễm của Đàm Vân, nên không kịp né tránh phi kiếm mà Đàm Vân ném tới, vì thế liền bị phi kiếm này đâm trúng tay trái, để lại một đạo vết thương sâu đến tận xương. Chư Các Vũ đứng trên đài cao thấy thế thì lớn tiếng quát, "Thấm Nhi, mau phát huy ra thực lực chân chính đi." Nghe sư phụ nói vậy, Nam Cung Ngọc Thấm liền thu lại phi kiếm màu đen mà Đàm Vân vừa ném tới, rồi hướng hắn nói, "Hôm nay ngươi nhất định phải chết." Mà Đàm Vân thì cũng không vừa, sau khi nghe được lời này, thì thần sắc hắn đột nhiên trở nên bình tĩnh hẳn lại, rồi hắn nhìn Nam Cung Ngọc Thấm nói, "Gái điếm thối, đến cuối cùng là ai chết thì vẫn chưa biết được đâu." Dứt lời, Đàm Vân liền lấy 11 thanh kiếm trong càn khôn giới ra, rồi hướng bốn phía của đài cao mở rộng, cho đến khi khoảng cách đường kính của mỗi thanh kiếm đạt đến 300 trượng thì mới dừng lại. Hiển nhiên lúc này Đàm Vân đã thi triển ra tuyệt chiêu của mình, đó chính là Hồng Mông Đồ Thần Kiếm Trận. Khi thấy Đàm Vân xuất ra 11 thanh kiếm, thì thân thể Mộ Dung Thi Thi đột nhiên rung lên, vì hiện tại nàng đã phát hiện ra Đàm Vân chính là người thần bí lần đó. Còn về phía Chư Các Vũ, thấy Đàm Vân sử dụng kiếm trận, thì nàng ta thấp giọng nói, "Chỉ là một cái kiếm trận mà thôi, ngươi nghĩ có thể đối phó được với đồ nhi của ta sao?" Lý do để Chư Các Vũ tự tin về thực lực của đồ nhi mình như thế, là vì Nam Cung Ngọc Thấm đã tu luyện qua Thần Hồn Phi Thăng Kinh. Mà Thần Hồn Phi Thăng Kinh này chính là một bản vô danh kiếm quyết, được tổ sư gia của Thần Hồn Tiên Cung tìm được trong chư thần chiến trường từ 8 vạn năm trước. Từ thời gian đó đến nay, ngoại trừ Nam Cung Ngọc Thấm, thì trên dưới Thần Hồn Tiên Cung không có ai xem hiểu bản kiếm quyết này. Với lại trong thời gian 3 năm này, Nam Cung Ngọc Thấm đều toàn tâm tu luyện bộ vô danh kiếm quyết đó, nên mới có thể trở thành cường giả đệ nhất trong nội môn đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung. Dựa vào các yếu tố trên, Chư Các Vũ mới tự tin khẳng định, Đàm Vân chắc chắn không phải là đối thủ của Nam Cung Ngọc Thấm. Mà trong thời gian Chư Các Vũ suy nghĩ, thì lúc này, 11 thanh kiếm đột nhiên xoay tròn, hóa thành đường kính 300 trượng Hồng Mông Đồ Thần Kiếm Trận bao bọc lấy Nam Cung Ngọc Thấm ở bên trong. Ngay khi Hồng Mông Đồ Thần Kiếm Trận xuất hiện, thì mọi người bên ngoài không thể nhìn thấy bên trong xảy ra chuyện gì được. Mà lúc này ở bên trong Hồng Mông Đồ Thần Kiếm Trận, Nam Cung Ngọc Thấm đột nhiên lông mày nhíu chặt, khi biết bản thân đang ở một mảnh không gian hỗn độn kéo dài 300 trượng. Nhưng khiến nàng ta kinh ngạc hơn là, Đàm Vân ở trong này lại không cần dùng đến phi kiếm mà có thể lăng không trôi nổi trong hư không được. Nội dung tập này đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong video sau nhé!